Khoảng lặng hay bão tố? Theo tiến sĩ Raphael Cohen từ RAND, cả Iran và Israel đều hiểu rằng chiến tranh toàn diện không mang lại chiến thắng rõ ràng, chỉ có thiệt hại và hỗn loạn. Lệnh ngừng bắn lần này là một khoảng lặng chiến lược, không phải kết thúc. Cả hai đang bảo toàn lực lượng, chuẩn bị cho kịch bản tồi tệ hơn nếu đàm phán thất bại. Trung Đông vẫn đang trong trạng thái dễ vỡ. Chỉ cần một tia lửa nhỏ, chiến tranh có thể lại bùng phát, với hậu quả khốc liệt hơn rất nhiều.